vị đó thôi. Cũng là một con người, cũng sinh ra, cũng học hành, cũng lớn lên và học tập, rồi cũng thành đạt, cũng kỹ sư, cũng bác sĩ, cũng giám đốc, thì cũng có thể là những người lao động chân chính. Thì tại sao chúng ta lại không tự hào? Vì lẽ đó mà hôm nay chúng tôi có mặt ở đây để nói với mọi người rằng con chúng tôi là đồng tính. Kể từ ngày biết con mình là người đồng tính, bà Đinh Thị Yến Ly đã trải qua những ngày tháng nhiều nước mắt và đau khổ nhất trong cuộc đời làm mẹ. Nhưng sau 5 năm, giờ đây bà đã hiểu và chấp nhận được sự thật đó. Nhìn lại, bà luôn thầm cảm ơn lá thư dài 4 trang giấy mà cậu con trai Trần Đăng Khoa đã gửi riêng cho bà. Giữa hai mẹ con đã lên tới cực điểm rồi thì mình mới bắt đầu mình đem cái lá thư. Thật ra là mình từ năm nhất của đại học thì mình đã viết một cái lá thư. Mình viết trong mấy năm, mình để nhẹ nhàng vào phòng của mẹ. Khi mà mẹ đọc lá thư đó thì mẹ đã khóc rất nhiều và mẹ đã hiểu ra được tâm sự của chính mình. Phụ nữ yếu đuối, nhưng người mẹ thì mạnh mẽ. Khi đã thấu hiểu con trai, bà Ly sẵn sàng đồng hành và bảo vệ con trước mọi định kiến và kỳ thị của xã hội. Bà cùng trung tâm ICS, một trung tâm bảo vệ quyền của người đồng tính, song tính và chuyển giới ở Việt Nam, đi khắp nơi để tuyên truyền những kiến thức khoa học về cộng đồng LGBT nhằm giảm đi sự kỳ thị và giúp đỡ các bạn trẻ đang gặp khó khăn trong việc công khai với gia đình và xã hội. Càng đi nhiều, gặp nhiều, các mẹ có con đồng tính như bà Ly càng nhận ra rằng để vượt qua được rào cản xã hội, các bạn trẻ trong cộng đồng LGBT rất cần nhận được sự ủng hộ trước tiên từ chính gia đình của mình, rất cần một điểm tựa để thấy rằng mình không hề đơn độc. Vì đa số phần các bạn là đều chưa được gia đình chấp nhận và các bạn cũng không dám đối diện để mà nói cái sự thật với ba mẹ. Vì các bạn mong muốn cái flag của mình để là một cái chỗ dựa rất là lớn cho các bạn. Đi một cái hành trình đến nhiều nơi như thế thì chúng ta hãy nghĩ xem là như vậy thì chúng ta sẽ làm cái hành trình đấy như thế nào, làm cái gì. Đối tượng mình nhắm đến là các phụ huynh, bởi vì các phụ huynh ở đó thì họ sẽ là người tiếp theo để mà tạo nên cái làn sóng cho các phụ huynh khác nữa. Nên có thể là ở mỗi nơi thì mình tìm kiếm những phụ huynh tiềm năng và mình có thể là mình chia sẻ cái ngọn lửa của mình cho họ để mà họ cùng làm việc với các mẹ như là các mẹ ở đây. Khi mà hiểu về con á, thì rõ ràng rằng là cái vấn đề nó sáng tỏ. Một khi cha mẹ không hiểu, cộng đồng không hiểu thì rõ ràng đứa con nó bơ vơ. Thành ra mẹ thấy lấy 3 cái chữ hiểu về con, mình gọi cái hành trình của mình là hiểu về con. Hành trình hiểu về con. Dạ, cái tên hay. Ok, mà con nghĩ là các bạn ở trong cộng đồng khi mà nghe tới cái hành trình này, các bạn cũng biết là đây là một cách để giúp cho các bạn có được sự ủng hộ của ba mẹ. Vậy để cho xã hội, cộng đồng không có còn những cái gọi là câu chuyện đầy nước mắt như mẹ Thủy. Hết 10 năm vật lộn với con mình để hiểu được con mình. Hành trình hiểu về con ra đời thì có một cái sự thuận lợi rất lớn, đó là được cái sự ủng hộ của tất cả các bạn trong cộng đồng. Ở hầu như tất cả các tỉnh thành trên cả nước, ở đâu các bạn cũng rất mong chờ và háo hức được chờ đón các mẹ đem cái hành trình này đến địa phương mình. Việc một người công khai mình là đồng tính đơn giản là việc riêng của cá nhân. Nhưng việc một người mẹ hoặc một người cha lên tiếng khẳng định con tôi đồng tính thì lại liên quan đến cả một dòng họ, một gia đình. Vì thế, làm sao để các mẹ mạnh dạn đến với hành trình hiểu về con là khó khăn đầu tiên B+ gặp phải. Một số mẹ làm công việc tự do buôn bán bên ngoài thì cái khó khăn đó nó có thể là nhỏ hơn. Nhưng so với những người làm công nhân viên chức như chúng tôi thì khi đi đến với hành trình hiểu về con đồng nghĩa đến với việc rằng là chúng tôi sẽ đưa hình ảnh của chúng tôi ra trước công chúng và trước cộng đồng. Cái đó cũng đồng nghĩa với việc chúng tôi công khai với cơ quan
với đồng nghiệp và với bạn bè rằng là chúng tôi có đứa con đồng tính, và việc này không dễ dàng chút nào cả. Tuyển thì đây là cái mà khá là đặc biệt, bởi vì không phải là mọi người thông qua. Để chuyến đi gặp gỡ các bậc phụ huynh có con đồng tính thực sự hiệu quả, các bà mẹ trong hội P+ mặc dù đều đã có tuổi nhưng vẫn không ngại đi học để trau dồi thêm những kiến thức khoa học chuyên sâu về người đồng tính, song tính và chuyển giới, hay còn gọi là LGBT. Nhưng mà mục tiêu của nhóm này là để làm gì? Nhóm là bây giờ chúng ta chia sẻ những cái tình huống mà khi mình rơi vào những cái tình huống mà mình quan điểm. Cuối cùng, sau nhiều ngày thai nghén, hành trình hiểu về con của các bà mẹ P+ đã chính thức khởi hành. Ban đầu là Cần Thơ, tiếp đến là Nha Trang và bây giờ là Hải Phòng. Không nhất thiết phải có chồng, cũng không nhất thiết phải sinh con. Tại vì khi nó có chồng, cô chàng của mẹ là năm nay 30 tuổi, tức là chị là Les. Và người con trai thì năm nay 26 tuổi. Mẹ cũng phải đối diện với một cái khác nữa là khi mà biết con mình thật sự là gay và thật sự nó là cái không thể thay đổi được, thì mẹ đang đứng trước một cái khó khăn nữa là cái lo sợ vì cái kỳ thị của xã hội. Việc tiếp theo là mẹ đổi chỗ làm vì sợ mọi người biết mình có một đứa con là gay. Và cái việc đó làm cho cuộc sống của mẹ nó đảo lộn lên tất cả. Trước đến giờ mẹ là một cái người luôn luôn đạt thành tích rất là cao trong công việc, trong mẹ này làm trong ngành giáo dục. Và những cái đứa con của mẹ luôn luôn là cái niềm kiêu hãnh lớn của mẹ, là cái gương cho những người khác nữa. Mà bây giờ mẹ sống thu hẹp lại, mẹ rất lo sợ mọi người biết rằng là từ trước tới giờ nó là như thế này, nó như thế kia, bây giờ con nó như vậy đó. Đó là một cái mẹ rất là lo sợ. Còn những người mà bị bố mẹ có nghĩa là không tin chúng ta thì thôi chúng ta cũng đừng trách gì bố mẹ, mà chúng ta cứ trải nghiệm cuộc sống của chúng ta 5 năm 10 năm nữa bằng cách chúng ta thành đạt, chúng ta có sự nghiệp, thì lúc bây giờ là bố mẹ không có cái gì trách ta cả. Và khi như thế thì cô cũng có khuyên con cô là con muốn là ai đi chăng nữa con cũng là người mẹ đẻ ra và là con của mẹ. Bởi thế mẹ không bao giờ con nghĩ như thế, mà riêng bản thân cô vẫn nói với con cô là mẹ đấy, mẹ chỉ có một mình con là con trai thôi, nhưng mẹ không bao giờ mẹ cổ hủ như các cụ là phải nối dõi tông đường phải cái gì, miễn làm sao con sinh ra mà con lớn lên ở một cái xã hội này, con luôn luôn làm những điều có ích cho xã hội và làm những điều gì đừng để mẹ buồn là mẹ ok. Còn nó con muốn cái sự nghiệp của con muốn nay con sống ở đây, mai con sống ở Sài Gòn hay con sống nước ngoài, con sống ở đâu và con yêu ai, con làm gì là đấy là quyền của con. Đấy, cô là cô như thế mà cô mới biết có 20 ngày nay thôi. Có một sự thật là có những bậc cha mẹ dù biết con mình đồng tính nhưng vẫn ép con kết hôn để thực hiện nghĩa vụ gia đình. Với các bạn trẻ trong cộng đồng LGBT, đây thực sự là điều không thể cố mà làm được. Vì vậy, một trọng trách quan trọng của các mẹ P+ là giúp cả hai bên giải quyết khúc mắc này. Thì hôm nay em cũng rất là hân hạnh được biết chị. Em có thể xin chị giới thiệu một chút xíu về mình được không? Chị có thể cho tụi em biết là năm nay chị được mấy mươi ạ? Và chị ở đâu? Giờ thì em báo cáo với các mẹ như thế này. Em thì năm nay là 71, là được khao thọ tháng Giêng năm ngoái. Em Tư đây lúc bây giờ là mẹ cũng khuyên răn mãi để xây dựng gia đình. Từ 25 tuổi trở đi là mẹ cũng đã khuyên răn mãi, nhưng mà cứ trả lời là cái việc riêng ấy mẹ không phải no. Mẹ cứ mặc con mẹ không phải no cho con, tự con no đấy. 1-2 năm nay thì cha bác anh em là cũng cứ dặn, cứ bảo là bà phải bắt nó lấy vợ đi, mới lại xem chỗ nọ xem chỗ kia, để cháu nó cũng nói là con thất hiếu với mẹ nhưng con không làm được. Thế nhưng mà cái điều mà con lo lắng ấy, là bây giờ ở quê ấy, thực sự là con thương mẹ.
con thương mẹ con và đi ra ngoài người ta nói ấy. Còn bản thân con thì mẹ không còn nhẫn sợ nhịn gì. được. Mẹ còn nhẫn nhịn được này con không phải no ăn hết cái đấy phần đấy. Ngay cả họ dùng những cái từ mà khinh miệt hay là những cái từ sách mé như hồi nãy em nói chị đó, họ dùng họ nói nó là TD, nó là lại cái, nó là lại được, kệ họ. Vấn đề là họ dùng từ là do cái vốn ngôn ngữ của họ nó chỉ có bấy nhiêu đó thì họ dùng bấy nhiêu đó. Thành ra chị không cần phải buồn rầu. Nhưng mà chị không buồn rầu ở chỗ là trong tận cái đáy lòng của chị, trong tận cái suy nghĩ của chị rằng là chị biết rằng là con chị không có vấn đề gì, chị hoàn toàn thoải mái thì chị sống nó sẽ vui vẻ hơn. Mà đó cũng là nguyện vọng của con thôi chị ha. Thế thì thôi cũng trước là cũng không, các bà mẹ cũng thế, cũng không ai muốn sinh ra đứa con nó như thế, nhưng mà thôi thì bây giờ nó thế thì làm nào. Thế thì thôi đành chịu để mà cho cái cuộc sống của các con nó được thoải mái. Con trai của bà Nguyễn Lăng Mộng, một thành viên của hội P-Plug, trước đây cũng từng bị cha bắt ép kết hôn với mong muốn sẽ khỏi bệnh. Thế mới biết, năng lực để nhận thức đúng vấn đề, để hiểu về con, đôi khi có được là nhờ bản năng yêu thương và thấu hiểu vượt trội của người mẹ. Phải là mẹ, phải là một tấm lòng chan chứa yêu thương mới tỉnh táo nhận ra những điều rất hiển nhiên dưới lớp bụi của thành kiến. Ba của cháu thì là người Hoa, nên ổng rất là phản đối, rất là cực lực. Đó là chỉ có nước là cho nó về quê thôi, giống như là cách xa hết thành phố này, về quê sống rồi làm việc thì nó sẽ thay đổi, rồi đi kiếm một cô gái dưới quê á, làm đám cưới. Thì khi mà nó có vợ con rồi á, thì nó lo vợ con thì nó sẽ không còn như vậy nữa. Mình nghĩ là bao nhiêu năm nay mình có thể là giúp được nhiều bà mẹ đều thay đổi, nhưng mà những ông cha thì hầu như cái tư tưởng cũng chưa thay đổi nhiều. Hành trình hiểu về con của các bà mẹ tiếp tục đến với Đà Nẵng. Và hành trình của các mẹ càng xa bao nhiêu thì quãng đường được trở về nhà, được trở về bình thường trong con mắt dư luận của những đứa con LGBT lại càng gần hơn bấy nhiêu. Thế ở đây các bạn nào đã câu thành công với ba mẹ mình rồi? Ok, 1 bạn, 2 bạn, 3, 4, 5, rất nhiều. Như vậy là gọi là có nhiều rồi đó. Những bạn nào như phần còn lại là đang muốn, đúng không con? Thì các bạn rất là mong muốn được con với cha mẹ cho nên mới có mặt ở đây. Có bạn nào trong Nam là thất bại chưa? Các mẹ cũng muốn lắng nghe tụi con chia sẻ về cái câu chuyện của mình ra sao. Bạn ấy biết mình là thế, và bạn ấy đã thâm ao với gia đình mình ở đây 2 năm. Rồi ngày đầu tiên bạn ấy nói với gia đình thì bố mẹ bạn rất là sốc. Sau đó là cấm tuyệt đối bạn, nhốt bạn trong nguyên một phòng khoảng hơn nửa tháng. Nhiều lúc mà bố bạn mà điên tiết quá thì dùng cây lớn đánh đập trong người bạn, rồi con người bằng tiếng tới hành rất nhiều. Và đến bây giờ thì chở một thời gian dài như thế đó, thì vẫn nhận rằng nó khu mình rồi từ kỹ của bản thân mình vẫn dùng mọi cách để vẫn hành hạ bản thân mình, như là vẫn lấy dâu đặt lên người mình, vẫn là rất là nhiều. Mà rồi món tu mình vẫn gì mà vẫn đang nghĩ đến việc tự tử. Con cũng phải thông cảm rằng là mọi người không phải ai cũng đủ tỉnh táo để kiểm soát cái tâm lý của mình đâu. Cho nên cái điều đầu tiên mẹ muốn nhắn nhủ các con rằng là học hành đàng hoàng, công ăn việc làm ổn định, tự chủ tự cuộc đời của mình. Các con thấy những cái trường hợp mà con ăn thành công thường là rơi vào những người đó, như anh Vũ đi chẳng hạn. Chỉ mới cách đó một vài giờ thì giữa chúng tôi và các bạn đó là những người hoàn toàn xa lạ. Nhưng sau đó thì các bạn có thể trút hết
những cái nỗi niềm, những cái tâm tư, và chúng tôi hiểu rằng là đó là những điều các bạn rất là cần thiết nói với chính cha mẹ mình. Và tôi mong rằng là những người cha, người mẹ thật sự hãy lắng nghe những câu chuyện đó từ chính đứa con của mình, chứ không phải là chúng tôi. Từ năm 2012, thế giới này quá nhỏ bé để phân thành thế giới thứ hai hay thứ ba, vì một thế giới công bằng là đủ cho tất cả. Tôi chỉ sống một lần, cuộc sống này là của tôi và tôi là một phần của cuộc sống. Tương lai nằm ở phía trước, con đường tôi đi cũng nằm ở phía trước. Niềm vui quá nhiều và thử thách cũng không ít. Tôi hiểu hạnh phúc không nằm ở đích đến, mà nằm ở từng bước chân mà chúng ta dám bước lên. Chuyến hành trình Hiểu Về Con này thì mình đã đi được mấy tỉnh thành rồi, cho nên hôm nay mà ra tới Hà Nội thì các mẹ rất là háo hức, bởi vì mình thấy rằng xuyên suốt cái quá trình Hiểu Về Con thì nó sẽ được lan tỏa trên các vùng miền của đất nước mình. Điều đó là một cái điều mà các mẹ cảm thấy rất là tin tưởng sự thay đổi cho từng con người của LGBT, cho phụ huynh này và cho tất cả những con người trong xã hội nữa. Lời đầu tiên thì chắc có lẽ là xin gửi lời chào rất là chân thành và cũng là lời cảm ơn sự có mặt của quý phụ huynh đã bỏ chút thời gian đến đây cùng ngồi lại với chúng tôi. Vâng, rất là cảm ơn sự có mặt của quý vị phụ huynh ạ. Còn nói về câu chuyện của riêng tôi thì cho đến một ngày thì tôi đã quyết định cuối cùng của tôi là tôi viết thư cho con trai. Trong lá thư đó thì tôi cũng nói rất nhiều về cái tình thương yêu của mình và cái niềm hy vọng khi nó là đứa con trai duy nhất của tôi. Nhắc nhiều đến nghĩa vụ của nó vì cháu còn là cháu đích tôn nữa. Nhắc rất nhiều đến cái nghĩa vụ của cháu. Và đặt ra một yêu cầu nếu con không làm được những cái điều như mẹ nói thì con có thể tự chọn lựa cái con đường của con. Ở đây có nghĩa là cháu có thể ra đi. Khi tôi viết lên cái điều đó thì thực sự nó là một cái nhát cắt rất là sâu vào trong con tim của mình. Nhưng mà tôi buộc lòng, tại vì khi đó tôi nghĩ là mình phải sửa đổi được con mình bằng tất cả mọi biện pháp. Thư đi thì phải đến một tuần sau tôi mới được nhận lại được một lá thư phản hồi từ con trai. Cho tới giờ này khi nhắc lại lá thư đó thì tôi cũng không thể nào tôi ngăn được cái cảm xúc của mình. Một cái lá thư dài 4 trang A4. Trong đó cháu không hề chối cãi mình là đồng tính. Cháu xác nhận rất nhiều lần con là gay. Và thường trực một cái câu là con xin lỗi mẹ. Lá thư thì rất dài nhưng mà bây giờ tôi chỉ nhớ được một vài cái ý chính mà đã khiến cho tôi phải coi như giờ phút này tôi ngồi ở đây. Đó là cháu nói là mẹ ơi, con xin lỗi mẹ vì con biết con đã làm khổ mẹ rất nhiều. Con biết là mẹ đau khổ vì con, nhưng con xin lỗi mẹ, con không thể nào làm khác hơn được, con phải sống đúng với con người thật của con. Con biết khi mẹ sinh ra con, nếu con là một đứa trẻ khuyết tật bất cứ bộ phận nào thì mẹ cũng sẽ ôm con vào lòng, mẹ cũng sẽ chở che và bảo vệ cho con. Nhưng ở đây khi con sinh ra con là một thằng gay thì đó là con là một cái đứa tội đồ, con là một cái đứa bất hiếu. Con đã làm cho bố mẹ phải đau khổ nhiều. Nhưng mẹ ơi, con xin mẹ tha lỗi, con không thể nào sống khác con người của con được. Tại sao người ta có thể rẽ phải mà con thì không thể rẽ trái được? Con xin mẹ hãy hiểu và chấp nhận cho con. Hàng đêm con đã đối diện với chính bản thân mình và con cũng đã hận con người của con rất nhiều. Con hận tại sao con đã có mặt trên đời này để con lại làm khổ mẹ như vậy.
Con chỉ xin mẹ, nếu mẹ không chấp nhận được con người thật của con thì mẹ hãy cho con 1 năm nữa. Khi con tốt nghiệp đại học ra trường, con sẽ đi xa thật đây để không còn là một cái nỗi ô nhục cho mẹ, cho dòng họ nữa. Và đối với con đó là một cái hình phạt khủng khiếp nhất mà con phải đón nhận khi con sinh ra là một đứa gay. Tôi nhận được lá thư của con, đọc hết lá thư và tôi đã ngồi thế nước mắt chảy xuống. Tự nhiên tôi cảm thấy là bây giờ tôi cảm thấy tôi lại có lỗi với con mình nhiều quá. Xin lỗi vì tôi với chị Thủy khi nhắc lại chuyện này thì không thể nào mà không nghẹn ngào được. Nhưng mà đó là chuyện quá khứ. Còn khoảng 2 năm nay thì tôi với chị Thủy đã cười nhiều hơn là khóc. Ngày hôm nay đến đây với cả các bạn thì tất cả các mẹ cũng đã bước qua một cái quá trình đấu tranh với chính mình, giáo dục chính mình và đã vượt qua được nỗi sợ hãi. Chị có thể đồng hành cùng các con để là một tấm gương, là một chỗ dựa cho các con sống tốt hơn, sống tích cực hơn và sống một cách tươi sáng, mạnh mẽ hơn nữa. Tất nhiên là cái mong mỏi, cái thông điệp của các mẹ VinFlash ở đây nói riêng, và mẹ hiểu rằng, mẹ nghĩ rằng, mẹ tin rằng còn nhiều phụ huynh khác ở trên đất nước này vẫn tin, vẫn muốn các con phải sống theo cái cách của các con đang có. Các con hãy tự hào điều đó và hãy tin vào điều đó. Hãy cố gắng sống và hãy cứ sống. Sao nữa? Hãy cứ sống, hãy cứ